Lý Tiểu Ca là ai? Và hiện tượng kênh Lý Tiểu Ca nổi lên như cồn và mang về doanh thu khủng hàng tỷ đồng mỗi tháng, và chỉ tháng đầu tiên chiếu kênh YouTube Lý Tiểu Ca mà chồng của Ca là Vàng Seo Hồng đã mua luôn chiếc xe ô tô bán tải đắt tiền. Mặt khác với bất ngờ số tiền lớn mỗi tháng mà Giàng Thị Ca đã đăng lên mạng Facebook khoe rằng mình rất nhiều tiền mà cả tỉnh Tuyên Quang đều biết, đặc biệt người trong xa Kiến Thiết thì ai cũng biết. Thực tế vợ chồng Vàng Seo Hồng và Giàng Thị Ca thì không thể làm thành công kênh Lý Tiểu Ca mà đằng sau là anh trai Vàng Seo Quang là người tổ chức sản xuất kênh, và cũng chính Vàng Seo Quang cũng có kênh Lý Tử Diệp với doanh số khủng. Kênh Lý Tử Diệp chỉ tháng đầu Vàng Seo Quang đã mua luôn chiếc xe bán tải mới. Vàng Seo Quang cũng là vai chính là CEO James trong phim, và dần dần hai bộ phim Lý Tiểu Ca và Lý Tử Diệp có kịch bản yêu đương na ná giống nhau và không bao giờ kết thúc. Vậy Lý Tử Ca là ai? Lý Tử Ca tên thật là Giàng Thị Ca, sinh năm 2006 tại thôn Tân Minh, xã Kiến Thiết, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang. Và có chồng là Vàng Seo Hồng, là nhân vật đóng vai CEO Hùng trong kênh Lý Tử Ca và là chồng của Giàng Thị Ca. Và đứa con gái nhỏ trong phim cũng chính là con gái của Vàng Seo Hồng và Giàng Thị Ca. Tóm tắt kênh Lý Tiểu Ca là nói về bà mẹ đơn tha 16 tuổi bị chồng phụ bạc và đi tù, nên Lý Tiểu Ca đã mang đứa con sơ sinh vào rừng và sống một cuộc sống khó khăn. Nhưng sau khi xuất hiện CEO Hùng thì hai người đã nảy sinh tình cảm yêu đương. Nhưng vở kịch này không bao giờ có kết thúc và cứ dai dẳng yêu nhưng không cưới. Với mục tiêu của kênh Lý Tiểu Ca là lừa dối khán giả theo dõi lâu dài với mục tiêu kiếm tiền. Nhiều khán giả đang thắc mắc rằng liệu Vàng Seo Hồng dùng vợ và con nhỏ để làm phim giữa trời mưa nắng để kiếm lời thì có vi phạm pháp luật về bà mẹ trẻ em không? Tại sao các cơ quan pháp luật không tìm đến để có biện pháp bảo vệ pháp luật cho trẻ em cũng như thực hiện công ước quốc tế về quyền trẻ em? Sau đây chúng tôi có một số bình luận về vấn đề này ở góc độ pháp lý để các quý vị khán giả tham khảo về việc này. Việc sử dụng hình ảnh trẻ sơ sinh và bà mẹ vừa sinh để sản xuất nội dung trên kênh YouTube Lý Tiểu Ca, đặc biệt là trong các hoạt động có thể gây ảnh hưởng đến sức khỏe của họ, là một vấn đề gây tranh cãi và cần được xem xét dưới góc độ pháp luật và đạo đức. Dưới đây là một số điểm cần lưu ý. Vi phạm pháp luật Việt Nam. Theo luật trẻ em, việc sử dụng trẻ em cho mục đích kiếm tiền, đặc biệt là trong các hoạt động có thể gây nguy hiểm cho sức khỏe và sự phát triển của trẻ, có thể vi phạm các quy định của luật trẻ em. Điều 6 của luật trẻ em có quy định về các hành vi bị nghiêm cấm, trong đó có hành vi gây bóc lột trẻ em, sử dụng trẻ em làm công việc nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm hoặc làm công việc khác trái với quy định của pháp luật về lao động. Luật hôn nhân và gia đình. Nếu Lý Tiểu Ca kết hôn khi chưa đủ tuổi kết hôn theo quy định của pháp luật, cuộc hôn nhân đó có thể bị xem là không hợp pháp và có thể ảnh hưởng đến quyền lợi của cả hai bên, đặc biệt là quyền lợi của trẻ em. Việc sử dụng người phụ nữ vừa sinh con, khi sức khỏe chưa hồi phục để tham gia vào các hoạt động leo núi, giờ mưa nắng cũng có thể vi phạm luật pháp về bảo vệ sức khỏe bà mẹ và trẻ em. Các quy định về bảo vệ sức khỏe bà mẹ và trẻ em. Việc để trẻ sơ sinh và bà mẹ vừa sinh tiếp xúc với môi trường khắc nghiệt như leo đồi núi và giờ mưa nắng có thể gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của họ. Nếu có cơ quan nhà nước vào cuộc, Vàng Seo Hồng sẽ phải có nghĩa vụ giải trình trước pháp luật. Vấn đề đạo đức. Sử dụng hình ảnh trẻ em để kiếm tiền. Việc sử dụng hình ảnh trẻ em để thu hút sự chú ý và kiếm tiền từ sự thương hại của khán giả là một hành vi phi đạo đức và có thể gây ảnh hưởng tiêu cực đến tâm lý của trẻ. Bỏ mặc sức khỏe của trẻ em và bà mẹ. Việc đặt lợi ích kinh tế lên trên sức khỏe và sự an toàn của trẻ em và bà mẹ là một hành vi vô trách nhiệm và đáng lên án. Giải trình trước pháp luật. Nếu cơ quan chức năng vào cuộc, Vàng Seo Hồng sẽ phải giải trình về các hoạt động của mình, bao gồm mục đích, phương thức và tác động của chúng đối với sức khỏe và sự phát triển của trẻ em và bà mẹ. Các cơ quan chức năng sẽ xem xét các bằng chứng và đưa ra quyết định dựa trên các quy định của pháp luật. Kết luận. Việc Vàng Seo Hồng sử dụng trẻ sơ sinh và bà mẹ vừa sinh để kiếm tiền có thể vi phạm pháp luật Việt Nam và vi phạm các chuẩn mực đạo đức. Nếu trong thời gian tới nếu Vàng Seo Hồng có những tranh chấp liên quan về pháp luật với ai đó thì vấn đề về việc Vàng Seo Hồng đang sử dụng trẻ sơ sinh và trẻ em cho việc kiếm tiền mà chưa được cơ quan bảo vệ pháp luật đồng ý thì Vàng Seo Hồng sẽ được mời lên cơ quan pháp luật để giải trình. Đặc biệt nếu Vàng Seo Hồng kết hôn với cô gái Giàng Thị Ca khi 16 tuổi thì đang còn liên quan đến việc quan hệ với người vị thành niên có thể phải chấp hành phạt tù thi hành án, nếu có. Ngoài ra còn một số thông tin của dân địa phương cho rằng Vàng Seo Hồng và Vàng Seo Quang mua xe bán tải mới nhưng họ lại chưa có bằng lái mà xe vẫn lưu hành đi lại trên đường ở địa phương thì có thể các cơ quan pháp luật có thể sẽ để ý tới vấn đề này nữa. Cảm ơn bạn đã theo dõi.